Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ 7 ngày 13 tháng 5 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 99. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 989. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4106, 4451, 2033. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 7150. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 64425, 60618, 32023, 86786, 87397, 67483, 86697. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 81874, 44529. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 62399. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 96075. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1359994. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1359994.